It is my pleasure to welcome now His Excellency Mr. Trinh Pham Minh, Prime Minister of Vietnam. Your Excellency, you have the floor. Thưa đoàn chủ tịch, cho tôi chúc mừng Quốc khánh UAE và cảm ơn họ đã làm tất cả những gì có thể để cho thành công của hội nghị COP28. Thưa các quý vị, hệ thống khí hậu toàn cầu gần đến giới hạn đỏ. Trong một năm nóng nhất lịch sử đương đại, băng đang tan nhanh chưa từng có. Nước biển dâng, hạn hán, lũ lụt, sạt lún. Ở nhiều nơi, cháy rừng đang trở nên tàn khốc hơn. Nhiều lãnh thổ, cộng đồng có nguy cơ bị ngập lụt, nhấn chìm. An ninh lương thực, an ninh năng lượng bị đe dọa. Thành quả phát triển có nguy cơ bị đẩy lùi. Bên cạnh đó, vấn đề già hóa dân số, cạn kiệt tài nguyên là những vấn đề cộng hưởng làm gia tăng khó khăn, thách thức cho toàn cầu. Khoảng cách giữa cam kết và hành động khí hậu vẫn còn xa. Sự cạnh tranh, chia rẽ phân tách, chiến tranh, xung đột, dịch bệnh càng làm phân tán nguồn lực cho biến đổi khí hậu. Sau 14 năm, chúng ta vẫn chưa đạt được cam kết 100 tỷ USD mỗi năm cho các hành động về biến đổi khí hậu. Vì vậy, việc đã nói là làm, đã cam kết phải thực hiện là chìa khóa để củng cố lòng tin giữa các quốc gia và khai thông bế tắc trong đàm phán về biến đổi khí hậu. Tác động của biến đổi khí hậu, dịch bệnh những năm qua càng chứng tỏ đây là vấn đề có tác động ảnh hưởng đến toàn cầu, vấn đề của toàn dân. Chúng ta phải có nhận thức, tư duy, phương pháp luận, cách tiếp cận mới, chủ động, tích cực, thiết thực, hiệu quả hơn và hành động thống nhất mang tính toàn cầu. Mỗi quốc gia phải có trách nhiệm quản lý, thực hiện hiệu quả, khai thác tối đa sức mạnh nội sinh của dân tộc mình là cơ bản, chiến lược lâu dài là quyết định. Kết hợp với sức mạnh đoàn kết quốc tế là quan trọng và đề cao chủ nghĩa đa phương. Lấy người dân, lợi ích chung toàn cầu là trung tâm, chủ thể, không để bất cứ quốc gia nào, người dân nào bị bỏ lại phía sau. Đa dạng hóa, huy động nguồn lực, kết hợp công tư, kết hợp trong và ngoài nước, song phương và đa phương và các nguồn lực hợp pháp khác, nhất là nguồn lực từ tư nhân. Các quốc gia phát triển phải tăng cường hỗ trợ hơn nữa cho các quốc gia đang phát triển và chậm phát triển, nhất là nguồn vốn ưu đãi, chuyển giao công nghệ tiên tiến, đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao, quản trị thông minh và hoàn thiện thể chế thị trường hiện đại, phù hợp, hiệu quả với từng quốc gia. Ngược lại, các quốc gia đang phát triển, chậm phát triển phải nỗ lực hơn nữa, không bị động, không trông chờ, không nghỉ lại, mà phải nâng cao năng lực tự cường, tự chủ, tự vươn lên với tinh thần không ai làm tốt cho mình hơn chính bản thân mình. Tuy nhiên, cũng cần đảm bảo công bằng, công lý về chống biến đổi khí hậu. Điều đó đồng nghĩa với đảm bảo tự chủ và an ninh năng lượng quốc gia, khả năng tiếp cận năng lượng sạch với chi phí phù hợp, hiệu quả cho mọi doanh nghiệp, người dân và mỗi quốc gia. Thưa các quý vị, Việt Nam với trách nhiệm của mình kể từ sau COP26 ở Glasgow, tình hình thế giới có nhiều biến động, khó khăn, thách thức nhiều hơn thời cơ, thuận lợi. Nhưng chúng tôi với trách nhiệm với toàn cầu và toàn dân đã thực hiện toàn diện các nội dung sau. Nhóm thứ nhất là xây dựng kế hoạch và tổ chức thực hiện chiến lược biến đổi khí hậu, chiến lược tăng trưởng xanh, quy hoạch Điện 8, tiến đến năng lượng tái tạo và chủ đạo, phát triển công nghiệp năng lượng tái tạo và xây dựng hệ sinh thái năng lượng tái tạo như nhân lực, nguồn lực, quy hoạch, cơ sở vật chất
và vân vân. Nhóm thứ hai, thực hiện đóng góp do quốc gia tự nguyện NDC, thành lập ban thư ký, công bố kế hoạch thực hiện và kế hoạch huy động nguồn lực thực hiện ZTP, ban hành và thực hiện kế hoạch phát triển 1 triệu hecta lúa chất lượng cao, phát thải thấp, nhất là khí metan. Nhóm thứ ba, xây dựng thể chế gồm xây dựng luật dầu khí, hoàn thiện luật đất đai, luật điện lực theo hướng hỗ trợ kiến tạo phát triển năng lượng tái tạo, đang xây dựng hoàn thiện nghị định mua bán điện trực tiếp, xử lý các dự án điện tái tạo và các vấn đề tồn đọng vướng mắc cho người dân và doanh nghiệp trong quá trình chuyển đổi năng lượng. Thưa các quý vị, thời gian không chờ đợi, khó khăn thách thức ngày càng nhiều, phức tạp và khó lường. Vì vậy, chúng ta đã đoàn kết rồi thì đoàn kết hơn nữa, đã nỗ lực rồi thì nỗ lực hơn nữa, đã hành động rồi thì phải hành động quyết liệt, hiệu quả hơn nữa, đã cố gắng rồi thì phải cố gắng nhiều hơn nữa. Vì sự phát triển thịnh vượng của cả nhân loại, vì sự mát lành của trái đất đáng yêu của chúng ta, vì sự ấm no, hạnh phúc trên toàn thế giới. Xin trân trọng cảm ơn. Thank you.